các em đã quay trở lại với Lisa Channel và ở video này chúng ta sẽ tiếp tục làm quyển sách Ngôi nhà hiện đại lần trước nha. Bây giờ các em sẽ lấy những trang nền giống như của chị hoặc là các em có thể thay đổi theo cách sắp xếp của mỗi người nhé. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng hồ để dán hai mặt này lại với nhau.
Để dán hai cái trang này lại với nhau, chị sẽ sử dụng băng keo trong nha. Các em nhớ là căng cho hai tờ giấy nó thẳng và đều với nhau nhé. Và đối với những trang còn lại chúng ta cũng sẽ làm tương tự y như vậy nha. Cuối cùng chúng ta sẽ cầm một cô nàng búp bê xinh đẹp để chơi nè. Và như vậy là các em đã biết cách làm quyển sách ngôi nhà hiện đại này rồi đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo, và các em thích chị làm quyển sách về điều gì thì các em hãy bình luận ngay bên dưới video nhé. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nhé.